Xin chào mọi người. Ừ, mình thích cái chỗ này lắm, đẹp chứ. So beautiful. Cái chỗ này nè là cái chỗ thần tiên của mình ở nhà. Mấy bạn thấy không? Mình được bao bọc bởi cây xanh nè. Trong những cái cái cây xinh xinh như vậy là có những sinh linh bé nhỏ, là những thiên thần ngự trị ở trong đây nè. Khi mình được tiếp xúc với cây nè, cây cối vậy nè, tức là mình được được kết nối với vũ trụ. Mấy bạn thấy không, cây bưởi nè, mình được kết nối với vũ trụ. Mình dùng bữa sáng ở đây đơn sơ vậy thôi, nhưng mà mang lại nhiều ích lợi lắm. Chúc mọi người ngày mới vui nha. I love you. I love you. I love you.